một thỏi son dành cho mặt mộc. Màu má hồng xinh như gái Hàn Quốc. Màu son đẹp như pha lê. Thỏi son dành cho mặt mộc. Thử màu son đỏ cam gạch của Roman. Thử màu son đỏ thuần đầy quyền lực. Màu son đẹp giống gái Hàn Quốc. Xoát màu son siêu hot của Black Zoo. Bí quyết cho đôi môi căng mọng ửng hồng. Đây thì chính là chân dung em son dưỡng mà dạo gần đây tôi rất là thích. Bởi vì em này có đến 95% thành phần là hoàn toàn đến từ thiên nhiên. Ngay cả các màu hồng này của son cũng đến từ củ vàng. Lên trên môi thì độ bóng của em này là cực kỳ cao và giúp đôi môi căng mọng tức thời luôn á. Bên cạnh đó thì khi đi học hay đi chơi thì cũng còn tươi tắn một chút đúng không nè. Và những thỏi son Velvet có tông màu cam gạch luôn là lựa chọn an toàn của tôi. Như màu 04 Vintage Grip của nhà MC Nali này nè. Những tông màu như thế này thường sẽ không kén tông da và rất hợp để dùng cho mặt mộc nữa. Đây là một combo son rất đáng để thử mà tôi gợi ý cho mấy bà đó nha. Xoát son Black Zoo màu HG08. Xoát cả bộ son mới của BBA. Xoát màu DT10 của Merzi. So sánh hai màu son hot nhất của 3CE.